Hello, anh chào các bạn, anh đã quay trở lại với các bạn trong video mới. Và như đã hứa thì sau clip những thảm họa make up mà các bạn nên tránh phần 1 thì bây giờ chúng mình sẽ tiếp tục là phần 2. Và nếu như bạn nào mà vẫn chưa xem phần 1 của mình thì hãy click vào link ở trên đầu nhé. Không biết là sau khi xem clip trước của mình thì các bạn đã hoàn thiện khả năng trang điểm của mình hơn chưa? Và ngày hôm nay với clip phần 2 này thì mình tin chắc chắn rằng sẽ giúp nâng tầm cái trình độ make up của mình hơn nữa đấy. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. Corrector là bước trang điểm ngày càng phổ biến hiện nay với các bạn yêu thích make up. Thế nhưng vì các bạn lạm dụng bằng việc sử dụng quá nhiều màu sắc trên gương mặt và những màu sắc corrector không phù hợp với cả màu da sẽ làm cho lớp nền bị bí, và không những chúng không giúp ích cho các bạn trong việc làm đều màu mà còn gây khó khăn nhiều hơn. Khi triệt sắc, chúng ta nên lưu ý chọn màu sắc phù hợp với từng vị trí trên gương mặt và lấy sản phẩm đủ dùng cho mục đích. Đừng lấy quá nhiều. Độ đậm nhạt của corrector cũng tỷ lệ thuận theo màu da của các bạn đó. Việc cầm những sản phẩm nền có vòi và nhỏ trực tiếp lên da như thế này cũng thật không nên chút nào. Vừa dễ tai nạn khi nền rơi xuống đất hoặc là lên quần áo mà lại còn không đều nữa. Và khi các bạn thấy không, để có thể che hết được màu cam ở phần mắt thì mình đã phải sử dụng rất nhiều kem nền. Da sẽ bí lắm đây. Một lớp kem nền mỏng nhẹ được dàn đều sẽ làm cho lớp nền của các bạn mỏng mịn hơn và thao tác cũng đơn giản hơn rất nhiều, đúng không nào? Nhiều bạn có sở thích là vẽ thật nhiều chất khuyết điểm, highlight lên mặt, sau đó vẽ khối tối thật đen và rõ như này, rồi blend tất cả ra. Nhưng mình thực sự vẫn chưa hiểu là các bạn có thể tan kiểu gì về đống hỗn độn đó. Mình chịu thôi, trông thật là thảm họa. Từ phần 1 chúng ta đã biết là mình sẽ phải làm gì với cả che khuyết điểm, đúng không nào? Mình khuyên các bạn để đảm bảo sạch sẽ chúng ta nên hoàn thành từng bước một rồi mới sang bước kế tiếp. Kem tạo khối tối, các bạn cũng nên lựa chọn những màu sắc phù hợp với cả màu da của mình. Màu da càng ngăm thì khối tối càng đậm và ngược lại. Đừng vì ao ước mặt nhỏ quá mà chọn sai màu khiến cho gương mặt của chúng ta lem nhem như bên kia nha. Và cũng đừng bao giờ sử dụng màu má dạng cream sau khi đã phủ phấn lên trên mặt các bạn nhé. Việc này sẽ làm má bị bết này, không thể blend được. Đừng biến mình thành chú hề nha. Và khi sử dụng má kem, chúng ta cũng đừng dậm quá mạnh tay. Hãy apply má kem trước khi phủ phấn khi nền còn đang ẩm. Như vậy má sẽ dễ dàng hòa tan vào làn da của bạn. Nhớ là dặm nhẹ nhàng để màu má ửng lên dần dần các bạn nhé. Sau đó chúng ta mới phủ phấn để khóa lại. Giờ lông mày gảy sợi quả thực đang hot trend, nhưng các bạn hãy lưu ý, chúng ta chỉ nên theo trend này khi mình đã thực sự thành thục các bạn nhé. Không thì sẽ giống như là mình đang đi cấy lúa đó. Cố gắng đưa bút thật nhẹ nhàng nhưng dứt khoát, thuận theo đường lông mày mọc. Và chỉ nên chám, gẩy bổ sung vào những vị trí lông mày bị thưa, chứ không nên vẽ đều toàn bộ lông mày các bạn nhé. Đừng dùng những cây cọ quá chặt để tan hốc mắt, vì màu mắt của các bạn sẽ bị bết và không blend ra nổi. Và hãy chắc chắn rằng là bạn xác định được đường hốc mắt đúng nhé.
Thay vào đó, hãy dùng một cây cọ thưa và có dáng tròn để có thể dễ dàng blend màu mắt ra và hốc mắt, trông mịn màng hơn rất nhiều đúng không nào? Một lỗi sai mà các bạn hay mắc phải nữa đó là khi tan màu mắt vào bầu mắt, các bạn hay bị tan thấp, chia lên tới hốc mắt khiến cho màu mắt của các bạn trở nên bị bé và không được đẹp. Việc đưa màu mắt cao lên tới bầu mắt sẽ khiến diện tích mắt của bạn rộng hơn, trông đẹp hơn và sẽ có nhiều diện tích nữa để bạn có thể tan thêm các màu sắc khác mà bạn mong muốn. Các bạn có bao giờ sợ kẹp mi vì hay kẹp vào mắt hoặc là kẹp mãi mà mi chẳng cong? Mặc dù bạn đã dùng hết sức lực để bấm kẹp mi thật mạnh mà vẫn chẳng thấy hiệu quả. Rồi khi chuốt mi, bạn đã cẩn thận từng tí rồi mà sao mi cứ đơ ra, mi dưới thì còn bị lem nhem nữa. Một tip của mình này, chúng ta hãy nhấc kẹp mi cao lên, đừng để cán kẹp mi chạm vào da mặt như vậy thì mi sẽ được kéo cong lên trên và hạn chế việc bị kẹp vào thịt. Và khi kẹp không cần dùng quá nhiều sức mà nên nhấn nhiều điểm vào nhiều lần và để cho kẹp từ gốc đến ngọn thì mi sẽ không bị gãy. Có một điều thú vị là khi chuốt mi, bạn càng rón rén, càng chậm rãi thì mi lại càng dễ bị bết và đơ. Chúng ta thật nhanh tay, dứt khoát và như mình thì có thói quen là sử dụng đầu của chải mi để chuốt, vì như vậy sẽ cảm giác là mình kiểm soát được tốt hơn. Việc kẻ mắt sau khi chuốt mascara thực sự là khó khăn vì rất khó để có thể đưa cọ được vào sát chân mi và không khéo sẽ làm cho mi bị xô lệch nữa cơ. Nếu lỡ kẹp mi và chuốt mi rồi, chúng ta nên kẻ liner từ dưới hàng mi kẻ lên. Việc này sẽ dễ dàng hơn rất nhiều và không làm cho mi bị xô lệch. Việc chọn màu highlight cũng chẳng khác gì còn thua. Các bạn hãy chọn những màu sắc phù hợp với màu da của mình để tránh bị lố, và cũng đừng vì ánh sáng cho make up yếu mà vả highlight thật lực. Khi ra ngoài mặt trời, bạn sẽ không khác gì một tấm gương. Việc chọn màu highlight phù hợp và tan thật nhẹ nhàng đương nhiên là điều chúng ta cần làm rồi. Và với da người Việt Nam, chúng ta nên chọn những màu highlight không quá trắng hoặc không quá đồng các bạn nhé. Màu ngọc trai hay là màu hồng sẽ khá là phù hợp đó. Son bóng đang trend trở lại, nhưng lưu ý không phải ai cũng có thể phù hợp với việc sử dụng son bóng toàn bộ môi các bạn nhé. Nhiều trường hợp môi sẽ nhầy nhụa và khiến bạn trông như là bơm filler hỏng vậy. An toàn nhất là chúng ta bôi son bóng từ trong và thoa nhạt dần ra phía ngoài để môi có độ bóng vừa phải, không quá lố mà vẫn đủ độ căng mọng, chúm chím. Cùng nhìn lại thành quả nào anh em ơi! Mong rằng phần 2 này đã giúp các bạn biết được thêm nhiều tip make up hay và áp dụng được make up hàng ngày. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở clip tiếp theo nha. Bye bye!